Rồi. Xin chào thầy và các bạn đến với bài thuyết trình của nhóm chúng em. Thì nhóm chúng em là làm về đề tài là nhận diện âm thanh bất thường. Thì nhóm em gồm có hai thành viên chính là đầu tiên tức là 171259 là em Nguyễn Hoàng Linh, và thành viên thứ hai chính là 1712492 chính là bạn Nguyễn Đức Huy. Và sau đây em sẽ bắt đầu nói về bài thuyết trình của mình là về abnormal sound detection, hay nói cách khác là nhận diện âm thanh bất thường. Thì về yêu cầu của bài toán thì về abnormal sound detection nó sẽ giải quyết về hai vấn đề an ninh và sự tiện lợi trong lĩnh vực là smart home. Thì đề tài giải quyết hai nhu cầu chính của người dùng. Theo nhu cầu đầu tiên chính là việc đảm bảo an ninh trong ngôi nhà, để phát hiện những âm thanh bất thường trong ngôi nhà, ví dụ âm thanh cửa sổ vỡ, âm thanh súng bắn, âm thanh khoan tường. Và tất nhiên khi âm thanh bất thường được phát hiện thì Live sẽ phát cảnh báo cho ngôi nhà, và cả việc thông báo sẽ được đưa đến điện thoại của chủ nhân ngôi nhà đó. Và nhu cầu thứ hai chính là về đảm bảo sự tiện lợi trong gia đình, ví dụ như là nếu phát hiện tiếng em bé khóc hoặc là vào ban đêm thì máy sẽ phát nhạc ru ngủ cho bé, và tất nhiên trọng báo cũng sẽ được đưa cho chủ nhân ngôi nhà đó mà thôi. Tiếp theo về phần ràng buộc thì thiết bị yêu cầu sẽ cần phải đơn giản, dễ dàng sử dụng cho người dùng và sẽ chi phí dưới 500.000 đồng. Về phần thiết kế hệ thống thì nhóm em sẽ xin ra đưa ra một cái dàn thiết kế hệ thống như sau. Thì gồm có những thiết bị 3 cảm biến chính như nơi trên là cảm biến camera, cảm biến âm thanh và về loa. Thì tất nhiên các cảm biến này đều sẽ được kết nối với lại Arduino, và Arduino sẽ được kết nối với ESP8266, và tất cả các thứ sẽ được đưa trên cloud, server cloud, sẽ được trên server cloud. Và tất nhiên về việc nhận diện âm thanh bất thường sẽ được xử lý bên trên cái server cloud này. Và âm thanh bất thường sẽ được nhận diện còn bao gồm có những âm thanh chính, ví dụ như là âm thanh cửa sổ vỡ, âm thanh tiếng em bé khóc, hoặc là âm thanh súng bắn, hoặc là những âm thanh đập phá tường, vân vân. Và tất nhiên nếu mà phát hiện âm thanh đó thì nó sẽ được trực tiếp đưa đến điện thoại của người dùng là để phát tín hiệu cảnh báo mà thôi. Và nếu như không có phát hiện thì nó sẽ tiếp tục chạy, và nó cho đến khi nó phát hiện âm thanh bất thường thì sẽ bắt đầu nó phát tín hiệu cảnh báo đến điện thoại chúng ta. Về phần các giải pháp thì cái giải pháp mà nhóm em đã đề xuất ra thì gồm là đầu tiên sẽ về server thì sẽ gồm có hai option chính là localhost và cloud. Thì nhóm sẽ gắn option là chính là cloud để mà người dùng có thể sử dụng dễ dàng hơn. Về phần application thì sẽ gồm có 3 option chính: mobile app, website và Windows application. Thì nhóm em chọn mobile app bởi vì mục tiêu hướng tới chính là smart home, tức là phải ưu tiên người dùng hơn, cho nên website và Windows application thì nó sẽ khó sử dụng cho người dùng và khó tương tác hơn so với mobile app. Tiếp theo là về phần vi xử lý thì em sẽ lựa chọn là Arduino và ESP8266, tại vì hiệu suất của vi xử lý này nó sẽ đạt hiệu quả tốt hơn so với ESP32 này. Về phần cảm biến âm thanh thì nhóm em sử dụng là cảm biến âm thanh nhận dạng bình thường mà thôi. Về phần camera cũng tương tự như vậy. Và về phần loa thì cũng sẽ chọn là MP3 JQ 6500. Tiếp theo là về phần kiểm thử thì nhóm em là trải qua tổng cộng là 5 bước chính. Bước 1 chính là về phần chưa có tích hợp gì cả, thì mục đích nhớ bước 1 này chính là việc khởi tạo mô đồ Deep Learning để mà có thể áp dụng mô đồ này vào trong những thiết bị nhúng IoT mà thôi. Và tới bước thứ hai thì nhóm em sẽ bắt đầu tích hợp thêm Arduino và các cảm biến cho chương trình của mình. Thì mục đích chính của việc kiểm thử này chính là về kiểm tra các cảm biến hoạt động chính xác hay chưa, và kiểm tra tín hiệu Arduino có đọc được cảm biến là chính xác hay chưa. Về bước thứ ba chính là về tích hợp cảm biến Arduino và ESP. Thì bước thứ thì kiểm tra ESP là giao tiếp chính xác với Arduino hay chưa. Thì nó sẽ gồm có hai phần chính. Một chính là đọc và hiển thị chính xác các giá trị của cảm biến, và cái thứ hai chính là việc giả lập tình huống mô phỏng, kiểm tra thiết bị hoạt động tốt hay không. Bước tư chính là về việc tích hợp ESP và app, thì kiểm tra kết nối với ESP với Wi-Fi và kiểm tra kết nối với app. Ví dụ đọc tín hiệu giả lập từ app có chính xác hay không, và ESP nhận chính xác để tín hiệu từ app có chính xác thì giả lập bật tắt đèn led cho app chúng ta mà thôi. Thì bước cuối cùng chính là về việc cảm biến và các Arduino. Thì đọc tín hiệu và cái biết một
và hiển thị chính xác trên app, và cuối cùng chính là về việc mô phỏng thực tế cho chương trình hoàn thiện của nhóm chúng em. Và tiếp theo sẽ mời bạn Huy, bạn sẽ nói tiếp tục về phần kiểm thử của bạn. Xin mời bạn Huy. Alo. Em chào thầy, em là Huy. Em xin thay mặt nhóm trình bày về kế hoạch làm việc và mô hình trạng thái của hệ thống. Thì phần đầu tiên là kế hoạch làm việc. Bắt đầu là tuần trước thì tụi em đã cài đặt thử model trí tuệ nhân tạo, cài đặt thử model thì ở đây vì share screen nên là để chuyển qua thì nó hơi phức tạp, nhưng mà ý chính là tụi em chạy được trên web rồi, nhưng mà đến khi deploy lên điện thoại thì model nó cái performance của nó thì không được như ý, nên là để tuần sau thì tụi em sẽ giải quyết vấn đề đó. Sang đến tuần sau là từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 13 thì tụi em sẽ làm những cái công việc là chuẩn bị phần cứng, như các thiết bị IoT đã nói ở trên, deploy thử nghiệm model lên điện thoại, chuẩn bị việc deploy model lên cloud. Sau đó là từ 14 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12 thì tụi em sẽ lập trình điều khiển thử các thiết bị IoT và hoàn thành cài đặt model trên cloud. Sau đó thì tụi em sẽ deploy model lên thiết bị cloud nếu mà tốt. Nếu mà thiết bị IoT không thể chịu được cái sức nặng của các con model, còn nếu mà tốt thì tụi em sẽ deploy cái model lên nó lên thiết bị IoT và lập trình tương tác giữa cái model và các thiết bị. Sau đó là từ 28 tháng 12 đến ngày 3 tháng 1 là tụi em sẽ triển khai hệ thống, hoàn thiện cái hệ thống và sẽ kiểm thử, sau đó tinh chỉnh một vài chi tiết gì đó nếu mà cảm thấy hệ thống hoạt động chưa như ý muốn. Và cuối cùng là từ ngày 4 tháng 1 trở đi là tụi em sẽ hoàn thiện và tinh chỉnh thêm một số các chi tiết của hệ thống để cho cái hệ thống nó phục vụ tốt và đúng với nhu cầu của người sử dụng. Đó là toàn bộ cách làm việc. Sang phần tiếp theo là mô hình trạng thái. Thì đây là mô hình trạng thái tụi em đang cố gắng làm để người dùng có thể dễ hiểu nhất. Thì cơ bản là có 4 state là background state, tức là các âm thanh nhận vào là bình thường, không có gì đặc biệt. Và 3 state là abnormal, tức là tiếng súng bắn, là gun alarm state, blast breaking state và baby crying state. Thì khi mà khởi tạo âm thanh thì tụi em sẽ gán ba cái biến này, và ba cái biến này là cool down để cho mà nếu mà cái việc súng bắn nó liên tục, hoặc là tiếng vỡ liên tục, hoặc là em bé khóc liên tục trong vòng khoảng thời gian nào đó, thì cái việc gửi thông tin đến người dùng và cái việc cái mô hình nó thông báo, nó alarm lên á, thì nó không bị làm lại nhiều quá. Khởi tạo và background state thì nếu mà âm thanh là background không có chuyện gì xảy ra thì nó sẽ vẫn cứ ở background state. Còn nếu mà khi mà âm thanh nhận được, tức là sound mà không phải là background, thì nó sẽ qua một cái block xử lý này. Block xử lý này sẽ kiểm tra ba cái điều kiện ở đây, điều kiện này và điều kiện này. Tức là điều kiện nếu mà âm thanh nhận vào là tiếng súng và cái biến là súng cooldown của cái tiếng súng này mà bằng 0, thì cái việc làm của nó sẽ là gửi cái thông tin đó cho người sử dụng và thông báo, và ở cái hệ thống sẽ phát chuông alarm gì đó. Tương tự như cái cho cái state của glass breaking state này, nếu mà âm thanh nhận vào là âm thanh mà gương kính vỡ và cái cooldown của nó bằng 0 thì sẽ gửi thông tin cho người sử dụng và hệ thống sẽ alarm lên gì đó. Cái việc gửi cái event information này cho người sử dụng thì tụi em chưa, và cái system nó alarm lên đó, thì tụi em chưa chốt, nhưng mà về cơ bản là như vậy.
tương tự cho cái baby crying state này, tức là nếu mà âm thanh nhận vào là tiếng em bé khóc và cái biến cooldown này nó bằng 0 thì tức là tụi em sẽ làm việc là phát nhạc cho em bé, ru ngủ cho em bé và có thể là gửi thông tin cho người sử dụng. Sau khi mỗi cái 3 cái state này nó gửi cái thông tin cho người sử dụng xong, nó sẽ lập tức trả về cái background state và nó gắn cái biến cooldown này vào một cái giá trị. Ở đây em đang để là 10 giây nhưng mà cái biến này có thể thay đổi, tức là mỗi khi việc nó gửi thông tin và alarm thì nó sẽ lập tức trả lại background state luôn, chứ nó không ở trong 3 cái state này làm gì cả. Đó là cái cơ bản là cái hệ thống của em là như vậy. Và trên đây là phần trình bày của em và bạn Linh về cái dự án của nhóm. Đây là đã hết rồi, thì nếu thầy có góp ý thì mong thầy góp ý để tụi em có thể hoàn thiện được cái dự án của mình tốt hơn. Em cảm ơn thầy.